Mời mọi người. Dạ. Chứ ha. Cái này rất là đặc biệt luôn, tại vì em với anh Chris tự nấu. Yeah. Sướng quá, Indi không cần làm gì. Chỉ ăn thôi. Hồi nãy nghe Indi nói là Indi cũng biết nấu món Việt. Đúng Indi rồi. nấu món Việt còn nhiều hơn món Tây nữa. Món Tây hình như là hồi nãy Indi chỉ nói một món thôi là spaghetti. Đúng rồi. Còn lại là món Việt. Spaghetti gì nữa? Chị... Omelette nè. Dạ em cảm ơn. Omelette em biết làm nè, món chỉ món Tây nữa nha. Còn món Việt thì Tây hồi nãy thì... Indi nói là nấu được, hồi nãy nghe là có súp bí ha. Súp lơ. Súp lơ. Xào với bò. Hay là bí xào nè. Hay là cái gì nữa. Rau muống thì mẹ thích nấu nhiều hơn. Indi thì không thích rau muống xào. Muống. Đúng rồi. Mẹ thì thích nấu rau muống luộc chấm vào nước mắm với ớt. Indi thì cái đó đơn giản quá. Vậy là cái món mà đối với Indi là phức tạp nhất là món nào mà Indi nấu được? Làm đồ nướng ở nhà. Đồ nướng ở nhà. Thích lắm. Ngồi với người yêu trong vườn. Làm đồ Wow. nướng nè. Có chó mình xung quanh nè. Tuyệt vời. Dễ thương lắm. Mà nướng á, thì Indi có như là thích cách nướng nào đặc biệt không, như là chấm với lại nước mắm hay là có tôm hay em lấy ngò nè, không phải lấy lá ngò mà lấy cái stem của cái ngò ấy. Em băm ra rồi em bỏ vô nước chấm, em làm nó giống như nước sốt Thái ấy, nhưng mà nửa Việt nửa Thái, rồi em chấm chua cà vô. Nghe hồi là thấy ngon rồi đó. Wow. Có xí xả vô nữa. Trời ơi, mình biết người gói. Wow, với cả lúc chị... Indi đi chợ ấy, mấy cô ấy gọt giùm mấy cái trái củ cho Indi ấy. Cô ấy cắt hình mấy cái cô trong chợ họ cắt hình hoa luôn, cắt trang trí luôn. Thì Indi không cần làm. Wow. Sướng lắm. Cái tỉa đó là lúc học công nghệ á, là tụi em có học làm để tỉa hoa rồi đó. Vậy là Indi là ở Hội An bao lâu? Ở Hội An em chỉ mỗi 10 năm, sinh sống ở đây 10 năm thôi. Nhưng mà em tới Hội An chơi từ lúc 2003, vì bà ngoại của em ở đây. Em tới đây chơi. Thì em thấy Hội An phát triển từ lúc em nhỏ. Wow, 2003. Dạ. Lúc đó là Indi bao nhiêu tuổi? Em nghĩ em 5 tuổi. Vậy là từ lúc 5 tuổi là ở Hội An? Dạ không, tham gia Hội An vì bà ngoại của em ở đây. Đến chơi em vô chơi, đúng rồi. Vô chơi. Rồi lúc em 17 tuổi, đến tuổi lớn nhất ấy, là ra khỏi không cần ở với mẹ nữa, thì Indi về đây ở với bà ngoại. Bà ngoại của Indi là người ở đâu? Scotland. Và bà lúc đó thì đã ở Hội An bao lâu rồi? Bà cũng mới vô Hội An. Bởi vì trước đó là bà ở Hà Nội với em, với mẹ em. Nhưng mà bà vô đây ở thì lúc nào có holiday thì vô đây chơi. Wow. Vậy là tổng hết á, là Indi đã ở Hội An bao nhiêu năm rồi? Ở Hội An hả? Em nghĩ 10 năm. 10 năm? Ở Hội An. Tổng cộng là 10 năm. Đúng rồi. Wow. Cắn miếng nha. Quán chưa? Okay, ready? Chưa ready. Make that too slow. Tại vì đang nghe chị Indi kể chuyện. Kìa. Vô. Sao nó hơi dẹp. Ok, vô ha. Vô, enjoy. Ê, ai nấu ngon này? Ngon là mi á. Cái nào xấu là do em. Không thấy gì hết. Quấn lại rồi. Mà nó ngon thiệt á. Siêu giòn luôn. Chắc tại nãy giờ mình làm cực lắm nên mình ăn mình không ngon. Đúng rồi á. Mà trước khi mà Indi đến Hội An, Indi có từng ở thành phố nào khác ở Việt Nam? Có. Em ở Hà Nội 10 năm. Từ lúc em mới sinh ra là em qua bên Hà Nội. Từ lúc 6 tháng. Wow, 6 tháng là Indi là sinh ra ở nước ngoài. Đúng rồi. Nhưng mà từ lúc 6 tháng là ở Việt Nam. Dạ. Wow, là ở Hà Nội. Đúng rồi. Là từ lúc 6 tháng đến lúc 10 bây tuổi giờ luôn. Ở Hà Nội. Hà Nội đúng rồi. 11 tuổi mình ra khỏi Hà Nội bởi vì mẹ em đi có công việc mới. Thì đi vô Sài Gòn ở 1 năm rưỡi gì đó. Rồi bây giờ về lại đây. Wow. Vậy là tại vì á Chris cũng thấy là cái dòng cô Indi là một chút Quảng Nam, một chút
giọng Bắc. Nhật Bắc Vâng. đúng rồi. Nó May chỗ- là anh nói như vậy, bởi vì có người ấy, họ nghe nhanh họ đoán em là người ở Mô thôi, họ người em là người Sài Gòn á. Mô, em ở Sài Gòn 1 năm thôi mà, em có giọng họ đâu. Mà anh nghe hay đó, biết nghe đó. Không, em cũng thấy có hơi giọng Bắc một Có xíu. hơi một chút Dạ, không? đúng rồi. Có, Dạ. như cái sentence structure ấy, Ừ. dạ không, mấy cái đồ đó. Nhưng mà ở đây lâu rồi thì em nói giọng ở đây thì em thoải mái rồi. Là Em giống như thích người ở đây. chị nói chuyện nhiều với lại người ở Quảng Nam, ở Hội An nên Có. là Em tiếp xúc với người hàng xóm nhiều lắm. Dạ. Không phải là em ở nhà đi chợ chỗ xịn thôi, không, em đi chợ như người dân luôn, Dạ. Wow. địa phương luôn. Em Tuyệt thích vời. đi chợ dân sinh hơn. Ừ. Mấy cô rất là thân thiện. Vui lắm. Dạ. Vui lắm. Gặp em cũng hơi nhiều chuyện á, Ừ. nên là em đi chợ với mấy cô thì em thấy nói chuyện rất là vui. Đúng rồi. Gần đây á, Chris cũng nghe mấy bạn mà Chris rất là thân ở Sài Gòn á, là người địa phương á, thì họ cũng thích đi chợ hơn là đi siêu thị. Đi Tất chợ nhiên. thì nó có nhiều cái lợi. Thứ nhất là sẽ rẻ hơn. Thứ hai là đồ tươi. Ừ. Thứ ba là mình có thể tiếp xúc với mọi người. Đúng rồi, nó tốt cho mình mình. mua rau thì mình đến cô bán rau, mình mua thịt thì mình đến cô bán thịt, thì mọi người rất là gần nhau. Và có lúc thì họ cũng biết như là luôn cả tất cả gia đình mình luôn, họ sẽ hỏi thăm như là bà khỏe không, mẹ khỏe không này kia. Mình đi siêu thị thì mình không được cái đó. Đúng rồi. Thì Với cái cả sao- mình giúp đỡ gia đình của họ nữa. Ừm. Siêu thị đưa tiền cho ai? Cho nhà nước thôi. Dạ. Là nuôi là tư bản. Nhưng em lấy số điện thoại của mấy cô trong chợ luôn. Em Dạ. điện sớm bởi vì em sợ thịt ngon ấy, bán hết rồi thì em À. điện trước. Wow, là có hotline luôn. Dạ. Là điện trước luôn. Nhưng mà họ thích mình á thì có thể là họ ưu tiên những cái đồ Dạ, đúng siêu rồi, tươi đúng cho rồi. mình phải không? Dạ. Wow, hay á. Có một cái đặc biệt, cái để ý ở Hội An á, xem như là ai cũng có vườn. Nhà nào cũng có vườn. Tất nhiên. Trồng rau, trồng trái cây, trồng hoa rồi đủ thứ hết. Rất là một cái đặc sản của Hội An á, là tất cả là họ thích cái tươi, cái Không khí tự nhiên. thiên nhiên, cái đời thiên nhiên. Indi cũng đã đi được nhiều nơi ở Việt Nam. Yes. Có phải là Indi thích Hội An nhất không? Có thể. Vậy là có nhiều chỗ mà Nhiều nơi em thích lắm, như Côn Đảo. Côn Đảo. Nếu mà em sống ở Côn Đảo được Chưa đi thì nữa. tất nhiên. Chưa đi hả? Dạ, em chưa đi. Trời người. Chu cha, Dạ. đẹp lắm. Oh my god, đẹp lắm. Cái gì đẹp ở đó? Cái thiên nhiên, cái nature, thiên nhiên là nature đúng không? Dạ. Thiên nhiên là nature. Nature around there, xung quanh của Côn Đảo ấy. Ôi trời ơi, nó già. Nó the ecosystem is really old, nó cực kỳ là già, như có con rùa, có con dugong này, cái cây của họ ấy, trời ơi, cái giống của cái loại cây ấy nó già lắm. Xung quanh Việt Nam mình không có, bởi vì họ có thể cắt hết cây. Với cả nhiều người ở xung quanh thì cây nó không, nó bị phá hết rồi. đúng rồi. Với cả cái Agent Orange nó phá hết cả chất độc rừng da của cam. mình luôn. Dạ. Nó phá đồng da cam, đúng rồi, nó phá hết thì cây nó không 100% để nó sống to được. Mà ở Côn Đảo ấy, đẹp lắm, có các loại nấm đẹp lắm. Wow. Rồi nghe rất là hấp dẫn luôn á. Tại vì bình thường nếu mà nhắc tới Côn Đảo á, thì mẹ em hay là những người làm kinh doanh á, họ sẽ thường ra Côn Đảo để cúng. Đúng rồi. Dạ, họ ra Đúng cúng rồi. để Rất là cầu tâm cho linh. cái business. Đúng rồi. Rất là tâm linh. Đây là lần đầu tiên em nghe về Côn Đảo có rừng cây rồi thiên nhiên. Dạ. Dạ. Họ mới xây một cái đường xung quanh đảo, mình có thể đi xe máy xung quanh đảo. Tham gia đẹp lắm. Có nhiều nơi mình tự đi khám phá nè, nhiều lắm, đẹp lắm. Wow. Ok. Thứ nhất là Côn Đảo. Dạ. Có chỗ nào nữa không? Từ nhỏ em thích đi vô núi. Từ nhỏ mẹ em dẫn đi Mai Châu. Em vẫn thích Mai Châu từ Mai nhỏ Châu. bởi vì Mai Châu nó không phát triển nhiều. Giả vờ như Sapa ấy. Em không muốn quay về lại Sapa bởi vì em hơi sợ về lo nó thay đổi như thế nào. Như cái đèn LED ấy, xung quanh không có chỗ nhẹ nhàng nào, bởi vì ở đó toàn là thiên nhiên hết đúng không? Nhưng mà nó gần, mình không muốn nói xấu về Trung Quốc, nhưng mà nó gần cái border của Trung Quốc ấy, thì họ muốn qua để họ làm việc thì mình hiểu, nhưng mà nó phát triển quá nhanh để mấy người dân ở đó họ không giữ được cái truyền thống pastime, cái đời cũ, thời gian cũ, bởi vì cái chỗ đó vẫn còn cũ mà. Như mình ở đây ấy vẫn là đời cũ mà. Có nhiều người họ ưng cái đời thời gian bây giờ, họ không muốn nó phát triển. Cái lối sống mà nó đã giữ từ bao nhiêu đời trước vẫn còn ở đây, còn ở đó thì nó phát triển rất là nhanh. Chrissy cũng gần
mười mấy năm rồi chưa có đi Sapa, nhưng mà nghe là thay đổi rất là nhiều. Nhưng mà gần đây thì có đi Mai Châu mới khám phá được Mai Châu và tỉnh Hòa Bình đó, thì rất là nhiều cái tuyệt vời. Mà cái ngạc nhiên nữa là nó gần hơn Hà Nội rất nhiều so với lại Sapa. Sapa mình phải đi rất là xa, đi như là hồi đó thì phải đi tàu lửa đi cả đêm mới tới Sapa. Bây giờ hình như là ít hơn, nhưng mà Mai Châu vẫn nhanh hơn. Mai Châu thì như là khoảng 3-4 tiếng, 5 tiếng là đến Mai Châu rồi. Và Mai Châu và gần đây có đi Thanh Hóa, Phù Luông, thì nó cảm giác như là Sapa mười mấy năm trước vậy đó. Nó nhỏ, ít người biết đến mà nó rất là thiên nhiên. Thì rất là ủng hộ mọi người đi Mai Châu. Tuyệt vời vui lắm. Đến Mita nha, Mita chọn một chỗ nào ở Việt Nam mà Mita thích nhất? Em không biết nhưng mà em thích biển. Em là người thích biển thì em sẽ thích đi Phú Quý nhiều nhất. Tại vì Phú Quý là một cái đảo ở Bình Thuận. Bình Thuận là quê em luôn. Thì em thấy ở đó em thích là tại vì nó rất là hoang sơ. Kiểu nó cũng rất là thiên nhiên, hoang sơ. 2 năm trước thì ít người biết đến á, nên là nói chung là nó đẹp hơn bây giờ. Với lại nó chưa có nhiều kiểu, nó chưa có du lịch hóa, cũng không có các cái khách sạn hoặc là homestay quá xịn. Mình đi ra đó chủ yếu là mình tắm biển, rồi mình lặn ngắm san hô, rồi mình tham gia các cái dịch vụ ở biển thôi. Nhưng mà bây giờ thì nói chung là nó cũng hơi thương mại hóa chút xíu rồi. Nhưng mà em vẫn thích cái sự hoang sơ ở đó hơn. Với lại giống như là ở đảo á, thì không phải ai cũng đi tàu ra được á, nên là cái lượng khách đến nó cũng bớt đi. Dạ đúng rồi. Cái đó thì mình hơi ích kỷ chút xíu. Tại vì làm du lịch thì ai cũng sẽ muốn có đông khách đến để thăm. Nhưng mà em thì em cũng sẽ thích những cái nơi như vậy hơn, kiểu nó từ từ, nó chậm hơn, ít người đúng hơn, rồi. ít đông hơn. Và anh nghe nói là ở Phú Quý thì cái giọng của người dân đó rất là dễ thương, rất là đặc biệt. Dễ thương. Cái giọng của người dân ở Phú Quý họ rất là lạ luôn á, mặc dù là cùng tỉnh với nhau luôn, nhưng mà họ nói, khi mà họ nói với mình họ phải nói thành một cái giọng khác để cho mình hiểu. Còn nếu mà họ nói với nhau nghe giống chim hót vậy mình không hiểu gì hết. Nó rất là lạ luôn. Nếu mà so sánh thì có thể so sánh giống như những cái tiếng của người đồng bào dân tộc thiểu số. Đúng rồi. Chris sẽ chọn Quảng Bình. Nice. Quảng Bình là cái nơi mà có những cái hang rất là lớn nổi tiếng ở Việt Nam á. Nhưng mà Chris thấy là ngoài mấy cái hang đó thì cái tỉnh Quảng Bình á thì nó sẽ rất là hay, tại vì nó rất là xanh. Hồi đó Chris có đạp xe đạp xuyên qua tỉnh Quảng Bình. Nhưng mà mình thấy giống như là mình trong một cái giấc mơ vậy đó. Nó rất là surreal. Xung quanh chỉ là cây với núi. Và cảm giác như là mình trong cái phim Jurassic Park. Mình cảm giác là sẽ có một cái con khủng long nó xuất hiện, giống như là mình như là đi về quá khứ vậy đó. Nhưng mà nó tuyệt vời, người dân rất là dễ thương. Mình rất là thích cái thiên nhiên của Việt Nam ở đó. Ở Quảng Bình. Giọng của họ hay lắm. Người Quảng Bình, chọn Quảng Bình. Hay lắm. Chắc là Indi nói được tiếng Việt á. Bây giờ là Indi đã đi sâu vào tiếng Việt. Chắc là Indi đã có thể để ý được những cái phân biệt của mỗi dòng, mỗi giọng. Với cả em thấy là em cũng hiểu được đó. Không ngại, em hỏi họ liền, bạn ở đâu đứa? Họ bảo ở Quảng Trị hay Quảng Bình gì đó, nghe hay là. Bây giờ thì Chris cũng rất là quý, những là rất là thích cái đa dạng của tiếng Việt, từ tỉnh này tỉnh kia. Hồi đó thì mình chỉ nghĩ là có giọng Bắc, giọng miền Trung, giọng miền Nam. Cái bây giờ mới biết là chỉ nói về giọng miền Trung thôi là nó rất là đa dạng quá. Từ Nghệ An đến Quảng Nam. Bà ngoại của Chris là người Quảng Ngãi. Thì mình nghe nó rất là làm mình nhớ nhà luôn á. Nghe cái giọng. Yêu thì. Mà chắc là Indi là sẽ có một cái nói sao ta, như là một cái kết nối đặc biệt với lại giọng Quảng Nam. Tại vì sống ở Hội An cũng 10 năm rồi, phải không? Mà nhiều người cũng chê em làm gì có giọng Quảng Nam. Rồi em bảo là chắc anh chị cũng biết em đâu. Bây giờ là Quảng Nam á, giọng Quảng Nam là đặc biệt cái gì? Đó chưa gì đã bị nói rồi đó. Thì biết là tại vì Quảng Nam với Quảng Ngãi cũng gần một chút, phải không? Thì lúc nào cũng nghe bà nói như là không phải là xe đạp mà là xe đột. Xe đột. Siêu dễ thương luôn. Ở ngoài đây em thấy không dùng nó mà dùng hén. Dùng hén. Hán. Hán. Hán nói cái chi đó?
Giống như cái bánh tráng hồi nãy nè, cái chị Wow. đó cũng nói là hắn. Cái này là hắn hả? Dạ, đúng rồi, chị nói là bỏ ít nước thôi chứ không thôi hắn ướt. Đúng rồi. Wow. Lúc mà mới đến á, lúc mà ngồi cái chuyến xe mà đi vào Hội An á, là cái anh nó là cũng nói là nó không phải là quán quán ăn mà nó là quán Ăn. quán ăn. Quảng Vậy Nam là á. nó sẽ thành o ha. Vậy nó không phải là Quảng Nam mà nó là Quảng Nôm. Quảng Nôm. Đúng rồi. Học được tiếng Quảng Nôm này. Wow, dễ thương quá. Anh hiểu giọng Quảng Nam chứ? Hiểu được chứ. Nhưng mà cái Chris khó giải thích cái này lắm, nhưng mà cái giọng Huế á, thì Chris thấy là nó dễ hiểu hơn một chút. Ủa? Thiệt á. Hay. Tại vì giống như là mình sẵn sàng hiểu như là cái giọng Huế nó sẽ đi đâu, đi hướng nào. Mà cái giọng Quảng Nam khi mà mới bắt đầu nghe đó thì nó có một chút giống giọng Sài Gòn. Là cái âm đầu tiên á thì thường nó sẽ giống giọng Sài Gòn. Nhưng mà sau cái âm đầu tiên á là nó bắt đầu nó đi một cái hướng hoàn toàn khác rồi đó. Cho nên mình chưa sẵn sàng cho cái đó. Cho nên mình chuẩn bị, mình đang nghe cái là cái từ này, cái không thì họ đi một cái hướng khác, cái mình nói ủa cái từ này là từ gì ta? Nó vậy đó. Nó giống như là nó mới đầu nghe nó giống, nhưng mà thực sự là nó sẽ khác ở giữa. Khi mà nó khác ở giữa, ở cuối từ á, thì mình thấy là nó surprise mình hơn một chút. Còn cái giọng Huế là mình đã sẵn sàng hiểu là nó sẽ đi hướng nào này kia rồi. Cứ chỉ giải thích vậy thôi, không biết đó. Tại vì em có bạn người Huế á, thì bạn em nói là cái giọng Huế ở thành phố và giọng Huế ở giống như gọi là nông thôn á, nó khác nhau hoàn toàn nha. Đúng Nếu rồi. mà Huế ở trung tâm á thì nó sẽ rất là dễ nghe hơn là cái Huế ở mấy cái vùng xa xa. Nhưng mà em nghĩ là một cái giọng mà em khó nghe nhất là giọng Quảng Trị. Tại vì bạn em là người Quảng Trị á, thì bạn em lúc mà em quen nhau là tụi em gặp nhau ở Sài Gòn, thì bạn nói giống như là tiếng Nam, bạn nó học tiếng hơi Nam rồi nhưng mà nghe nó cũng hơi lai lai Bắc chút xíu. Thì có một lần bạn gọi cho mẹ xong bạn nói tiếng Quảng Trị, em kiểu em không thể nào hiểu được, tại vì nó rất là nặng luôn, nó siêu nặng hơn tiếng Nghệ An nữa. Nên là em vẫn không thể nào hiểu được là bạn nói cái gì. Mấy người ở Quảng Trị em thấy là họ đổi accent hay lắm. Đúng rồi. Bạn vừa mới nói lúc nói chuyện với ba mẹ, chỗ họ thay rồi họ cúp máy rồi nói chuyện với mình. Oh my God, giỏi lắm, hay lắm, siêu lắm. Nhưng mà cũng không biết tại sao mà Chris cũng cảm thấy một chút buồn, tại vì á họ bắt buộc phải làm vậy. Không biết là Chris cảm thấy vậy đó, như là mấy người mà nói giọng Nghệ An, giọng Thanh Hóa, giọng Quảng Trị này kia đó. Tại vì nếu mà họ tiếp xúc với người Hà Nội đi, hoặc là người Sài Gòn á, thì họ bắt buộc họ phải đổi giọng của họ để cho người ta hiểu. Còn người Hà Nội ít khi mà họ đi Sài Gòn mà họ phải đổi thành giọng Sài Gòn á. Thì mình cũng hơi thông cảm cho mấy người ở miền Trung, họ sẵn sàng làm chuyện đó, nhưng mà tại sao mà họ không được giữ lại cái giọng của họ mà tất cả mọi người có thể hiểu được, nhưng mà họ bắt buộc phải tiếng Anh gọi là code switch, right? Thì nó vừa hay nhưng mà nó cũng một chút như là cũng buồn cho họ. Tại vì cái này em cũng có hỏi bạn em về vấn đề này luôn, tại vì bạn em từ miền Trung cũng rất là nhiều. Thì em thấy là nếu mà bạn nào ví dụ cỡ tuổi em đang học trung học đi, xong mấy bạn xác định là lên đại học mấy bạn sẽ ra Hà Nội hoặc là vào Sài Gòn, thì bắt buộc mấy bạn sẽ học cái tiếng của cái khu vực mà mấy bạn sẽ ra. Nghĩa là mấy bạn sẽ có sự chuẩn bị trước. Ví dụ như em có rất là nhiều bạn ở Nghệ An, ở thành phố Vinh, thì mấy bạn xác định ra Hà Nội mấy bạn sẽ học tiếng Bắc, gọi là tiếng Hà Nội luôn á. Mấy bạn sẽ cố học. Còn ví dụ như một vài bạn thì xác định là sẽ vào Sài Gòn để học đại học, thì mấy bạn sẽ học tiếng Nam. Thì mấy bạn nói là cái thứ nhất là nó phục vụ cho công việc. Tại vì ví dụ như có nhiều công việc cần phải tiếp xúc với khách hàng, cần phải nói chuyện trao đổi á, thì đầu tiên thì mấy cái tiếng Nam hoặc là tiếng Bắc, cái tiếng nào mà nó dễ nghe hơn á, thì mấy bạn sẽ sử dụng. Cái thứ hai là để tránh phân biệt vùng miền. Cái này tiếng em nghe đó. Nhưng mà để Chris hỏi về cái hành trình học tiếng Việt của Indi á, là Indi bắt đầu học tiếng Việt khi nào? Em còn không rõ nữa, bởi vì hồi nhỏ em tiếp xúc với người Việt từ nhỏ luôn. Cô mà trong em ấy, cô ấy đem em về quê của cô ấy. Bởi vì mẹ em hồi đó cũng nhỏ tuổi, thì mẹ em cũng đi chơi nè, đi tìm bạn bè nè. Lúc đó mẹ em 21 tuổi cũng về Việt Nam, thì tìm một cô nào hợp cho em, rồi cô ấy trông em, dạy nấu ăn nè, đi chợ nè. Khi đó em tiếp xúc với người Việt quá nhiều, quá lâu. Thì giống như em cũng quên cái đời nước ngoài, cái tiếng nước ngoài của em ấy. Đến lúc em 7 tuổi, mẹ với bà ngoại em bảo ủa, Indi không nói tiếng Anh. Thì bắt buộc em đi vô trường quốc tế để em đi học tiếng Anh.
Hồi nhỏ tiếng Anh của Indi kém lắm. Wow, giờ coi như là tiếng Việt là tiếng đầu tiên của Dạ, Indi. giống như tiếng mẹ đẻ. Wow, tiếng mẹ đẻ là tiếng Việt. Vậy là Indi phải học lại tiếng Anh lúc mà rồi. vào học. Lúc em vô lại học trường quốc tế, trời ơi tội lắm, em kém lắm. Sau lúc nào cũng dưới lớp. Wow, nhưng mà Indi có suy nghĩ bằng tiếng Việt? Hồi nhỏ thì lúc em nằm mơ ngủ ấy thì nói chuyện bằng tiếng Việt. Wow. Đi ngoài đường lúc đi chợ thì có suy nghĩ bằng tiếng Việt, nhưng mà lúc ở nhà ấy ngồi điện thoại hay cái gì đó thì mình nghĩ bằng tiếng Anh. Dạ. Vậy là cái thỉnh thoảng nó có bị lộn không? Không lộn, mình chỉ trộn chung thôi, không lộn thôi. Dạ. Wow, tuyệt vời. Mình cũng có mấy bạn người Tây cũng biết nói tiếng Việt. Mình ngồi với họ ở quán bar với mấy người Việt khác ấy, nửa Việt nửa tiếng Anh luôn. Nhưng mà ngoài nói tiếp xúc này kia đó, Indi có như là đọc truyện hay là xem phim hay là tài liệu khác bằng tiếng cái Việt? đó thì cũng làm em hơi buồn, bởi vì em cũng từ nhỏ không nghe bài tiếng Việt, còn không xem phim tiếng Việt nè. Chỉ nói tiếng Việt với nấu món Việt thôi. Khi đi chợ thôi, tiếp xúc với người Việt thôi. Như nghe bài Việt Nam hay là xem phim ấy thì cái đó thì em cũng hơi kém. Thì Chris hỏi nha, tại vì Chris cũng là có thể là Chris với Indi giống nhau một điểm á, là tiếng Việt cũng là tiếng mẹ đẻ của Chris, là cái ngôn ngữ đầu tiên của Chris. Nhưng mà khi mà học mẫu giáo lớp 1 này kia đó thì bắt đầu học tiếng Anh. Thì không tiện cái não mình nó chọn tiếng Anh là cái ngôn ngữ chính. Thì Chris hiếm mà suy nghĩ hoặc mơ bằng tiếng Việt, thường là tiếng Anh. Nhưng mà mình có cái tiếng Việt cũng không phải là 100% nhưng mà nó là cũng chuẩn rồi, cũng gọi là fluent. Thì Chris có thể so sánh được hai ngôn ngữ là tiếng Anh, tiếng Việt, và mình có thể biết là nó cái gì giống, cái gì khác. Thì Indi có thấy là khi mà mình biết tiếng Việt á, là nó không phải là một cái ngôn ngữ không, nó là nguyên một cái văn hóa. Nhiều cái mình không có thể nói bằng tiếng Anh được, nó chỉ có trong tiếng Việt thôi. Nhiều lắm. Indi đồng ý không? Có mấy cái từ mà em không phiên dịch cho họ để họ hiểu được. Nhiều cái lắm, nhiều cái tiếng Việt rất là ngắn gọn nha. Đúng rồi. Có nhiều cái rất là ngắn gọn nhưng cũng có nhiều cái giải thích hoài không tìm được một từ nào hết. Như là thỉnh thoảng như là không biết nữa, như là từ thương nè. Cái thấy là từ thương nó là đặc biệt. Đúng rồi. Tiếng Việt không? Nếu mà mình dịch qua tiếng Anh á, thì nó cũng chưa có bao gồm được adore. Cái cherish. từ này là cái gần nhất của em. Adore. Yeah. Thì tại vì nó được dùng trong những cái trường hợp, có vài trường hợp thì dùng được, có vài trường hợp thì không dùng. Nó dùng được nhưng mà nó hơi lạ chứ không. Tại vì nó rất là rộng, mình có thể thương bố mẹ, thương người lạ cũng được. Còn cái từ yêu mà mình dịch qua love thì nó rất là đặc biệt. Nhưng mà adore cũng không chuẩn lắm. Như giả vờ có một người lạ nào họ đi mua cái gì đó, mình chỉ gặp họ 1 phút trong một ngày thôi, lần đầu tiên gặp nhau thôi, mình ôi thương hỉ. Thì nó cũng khác tiếng Anh, mình không chỉ dịch ra tiếng Anh được. Adore gì nó cũng không đúng nữa ha. Còn từ tội nữa. Có tội nữa. Trời ơi, tội nghiệp. Còn dịch ra tiếng Anh chịu không biết luôn. Tại vì nếu mà dịch có một từ cái rất là gần đó là pity. Ok. Nhưng mà cái từ pity nó cũng hơi tiêu cực. Trong văn hóa người Tây, phương Tây ấy, thì pity pity him. Giống như tội đúng không? Negative, right? Nhưng mà thấy là tội nghiệp quá. Tội nó không negative lắm. Nó không có negative lắm. Nó lại hơi quay lại chữ thương. Nó quay lại chữ thương. Empathy in a way. Mình đang hiểu họ, đúng không? Mình thấy tội chưa? Mình hiểu họ. Empathize with you. Nhưng mà nó cũng chưa hẳn đúng. Có vài từ rất là đặc biệt. Không biết là Indi có quen cái ngạc nhiên của mọi người. Tại vì Chris nghĩ là nếu mà Indi gặp người Việt mà không biết Indi là ai á, cái Indi nói tiếng Việt họ sẽ trời ơi, đi đâu cũng vậy. Cái đầu của họ ấy có thể quay 360 độ luôn. Oh my god, thật sởn luôn. Vậy Indi có quen với chuyện đó, chắc quen rồi. Có, thì giả vờ Indi đi vô đi mua gì đó, họ sởn luôn. Họ nói chuyện với người kia, thì Indi cứ bình thường, hello chị, cho em mua cái này cái nọ gì đó, rồi đi luôn. Hồi nhỏ thì mình cũng không muốn thấy mình hơi hỗn ấy, thì mình phải đứng đó mình trả lời dạ. Thì bây giờ mình cứ cười bảo dạ con đi đây, chào cô, rồi đi.
lúc mà chị Indi nói tiếng Việt em cũng hơi bất ngờ luôn. Tại vì Chris nghĩ là mới đầu họ sẽ nghe là bạn này nói được tiếng Việt, chắc là chỉ biết được như là mấy lời chào này kia, cái là nghe Indi nói tiếp hả? Cái gì? What the hell? Cái họ sẽ không hạn chế nữa, họ sẽ nói tiếng Việt như là nói với lại một người địa phương luôn. Với Indi cái trời ơi, bạn này hiểu được hết luôn, mình nói được thoải mái. Và đối với Chris nha, Chris thấy là tại vì Chris cũng sinh ra lớn lên ở nước ngoài á, coi như là Indi đã ở Việt Nam lâu hơn Chris. Đúng rồi. Tại Chris không có lớn lên ở đây, mà Indi lớn lên ở đây luôn. Thì Chris cảm thấy là có cái tiếng Việt á, thì Chris có thể kết nối được với lại người dân, với lại người địa phương, và Chris có thể những gì Chris không biết Chris có thể hỏi, và Chris có thể gần với họ được. Mình có thể tham gia vào tất cả cái cách như là những cái hàng ngày của họ, và nó giúp Chris hiểu rất là sâu về người Việt ở đây. Và Indi cũng có được cái đó. Em hiểu họ lắm. Như mấy người Tây họ cứ hỏi em cực kỳ là may mắn bởi vì em nói tiếng của họ được, em tiếp xúc với họ được. Có lúc em cũng không, em nghe họ nhưng mà em cũng không 100% lưu lại. Nó ngày nào, không phải ngày nào cũng vậy mà nhiều ngày ấy, em humble em lắm, tự humble luôn. Và Indi là vì có hai cái ngôn ngữ đó, là Indi là một cái Chris chỉ giải thích là giống như là một cái cầu, một cái bridge. Tại vì Indi có được cái văn hóa của phương Tây và có được tiếng Việt và văn hóa Việt, thì Indi có thể giống như là một người giống như là ambassador, là gì ta, là giống như là đại diện cho hai văn hóa vậy đó. Thế vì giống là Indi nói là Indi gặp bạn người Tây của Indi á, họ sẽ what, you speak Vietnamese, like can you tell us about this? And that's like yeah. So you go ask them, right? Thì Indi có thể là kết nối họ được với lại văn hóa Việt. Nhưng mà Indi cũng ngược lại, Indi cũng có thể giải thích về những cái của người ở phương Tây cho người Việt luôn, cho nên là hai bên có thể hiểu nhau. Cho nên cái mà Indi, cái nói sao ta, cái vị trí của Indi á, như là cái mà Indi có thể làm được á, thì nó rất là ý nghĩa. Tại vì nó kết nối được hai cái thế giới đó luôn. Như lúc em có nhiều người bạn ấy, họ không biết nói tiếng nhưng mà họ muốn chơi với mấy bạn của em, mấy người Tây, thì em là người đứng giữa. Thì mọi người cả nhóm ngồi với nhau thì em là người phiên dịch cho mọi người. Indi có coi Indi là người Quảng Nam không? Có. Wow. Nhưng mà bây giờ họ đổi là Quảng Nam là Đà Nẵng rồi. Em không gọi là em là người Đà Nẵng đâu. No. Em là người Quảng Nam. Wow. Nhưng mà bây giờ là cái hỏi là một người mà đang tìm hiểu nha, là người Quảng Nam là như thế nào? Họ tội, họ nhẹ nhàng, cái gì nữa? Có phải là thân thiện? Do it. Chị thật sự rất là thân thiện người. Họ buồn cười lắm, chọc miết mà chọc vui thôi. Chê họ mà chê vui thôi. Cái đó cũng là một cái cái đó là một cái và của cái văn hóa, không? Là khi mà mình muốn gần với lại người dân á, mình cũng phải biết chọc như người dân, mà cũng biết chịu chọc nữa. Đúng rồi. Như là họ chọc mình cũng biết như là họ chỉ chọc mình để vui thôi, chứ mình không có phải là đừng có tổn thương gì hết, phải không? Họ chọc mình để họ comfortable thôi, thoải mái thôi. Tiếng Anh gọi là roasting. You gotta be good at roasting. It's part of Vietnamese culture. Hồi nhỏ thì họ chọc em ấy thì em cũng hơi buồn. Rồi lúc đó hồi nhỏ em cũng không hiểu lắm. Còn bây giờ chọc lại. Bởi vì hồi nhỏ em ở ngoài Bắc, họ không chọc, em thấy họ cứng hơn, họ more aggressive, but not aggressive violently, verbally. Thì qua đây, qua Quảng Nam ấy, thì em thoải mái hơn.